Trung Quốc luôn là điểm đến du lịch lý tưởng, nóng rần rần đối với các du khách đến từ Đông Nam Á, trong đó có cả Việt Nam mình nữa. Nhờ có rất nhiều cảnh đẹp mê hồn, giá thành thì lại rẻ mà dịch vụ thì xứng đáng đồng tiền, làm ăn thì bài bản chuyên nghiệp, di chuyển đi lại thì quá thuận tiện nhanh chóng, giọt một cái dèo là tới rồi. Lái tự động. Mà trên hết mình thấy đó là các loại hình giải trí ở Đại Lục phải nói là siêu đỉnh, nhất là các show trình diễn này kia. Sau khi đi Trung Hoa rất nhiều lần, Phan Hoka sẽ làm một chiếc clip để mà giới thiệu những show đỉnh nên coi, để mà sau này cô chú và anh chị các bạn có đi tới Trung Quốc thì nhớ coi một lần đi nha. Wow, cái này bây giờ đó là hiện đại, toàn những hip hop không mà chứ không phải như ngày xưa nữa đâu. Quá dữ. Ủa chứ mình không chụp nhau với nhau một tấm ảnh ở đây đi. Đầu tiên tới Trung Quốc thì cô chú anh chị và các bạn nên thử một lần đi dự cung yến, kiểu như là một cái bữa tiệc hoàng cung vậy đó. Còn nhà hàng cung yến này thì có tên là Sủ Danh Phu, nghĩa là thục yến phú, lấy bối cảnh là ba thục ở thời Tam Quốc. Bên trong thì bố trí theo một cái kiểu là một cái dải bàn dài, tất cả đều hướng mặt về sân khấu, quá trời đẹp luôn. Giờ thì mình khai yến thôi. Chúc nhau đi. Cung yến. Chăm mình chăm. Những cái loại hình nhà hàng phục vụ theo phong cách hoàng cung thế này đang rất là thịnh hành và ăn khách ở Đại Lục. Bây giờ mà mọi người có tới thì nhớ đặt bàn trước nha. Cái này thì ở Thành Đô, ngoài ra còn có nhiều ở các thành phố khác như là Thượng Hải hay Hàng Châu. Giờ lành đã điểm, khai hội ban đầu. Chàng ơi, đó giờ coi phim thấy hoàng cung mỗi lần có yến tiệc hết sức náo nhiệt, ca vũ tưng bừng, giờ mới có dịp được trải nghiệm đó nghe. Thục yến phú mở cửa từ 10 giờ sáng cho tới 10 giờ tối, nhưng mà tiệc giờ trưa là khoảng 12 giờ rưỡi và tiệc buổi tối là khoảng 7 giờ. Nhưng mà mọi người nhớ tới sớm để mà lấy chỗ và còn phải diện hán phục nữa chứ. Giá ghế VIP ở đây là khoảng 598 tệ, khoảng 2 triệu đồng. Và ghế thường là 498 tệ, khoảng 1,7 triệu. Giá như vậy là cao đó, nhưng mà mọi người coi là đồ ăn và biểu diễn ở đây có đáng không hen. Các gia nhân gia lệ sẽ đến từng bàn để phục vụ cho từng thực khách luôn. Phải chứ mà ai cũng mặc cổ phục thì cảnh còn đẹp long lanh hơn nữa, nhưng mà tại mướn đồ thì chi phí sẽ mắc hơn. Chàng ơi, nhìn cái cảnh này y chang như là trong phim Hán Sở Tranh Hùng luôn nè. Thục yến phú đã mang đến cho thực khách khi mà bước vô đây là được trở về không gian của 2000 năm trước, vào thời Thục Hán. Ngoài ra còn mang những cái văn hóa của các triều khác như là Đường và Tống vào đời thực. Cảm giác như là được lâm hạnh nên được ăn ngự ban, thiết đãi một cái bữa tiệc hoàng cung hoành tráng như vậy đó. Mời các đại thần cùng chung vui. Món gì đây? Ôi lẩu nha. Mở bàn mà một món canh hầm. Xìa cú nhọn. Canh hầm với xương sâm, canh gà, sâm, hạt sen, cá nấm gà, hạt sen. Sau khi dọn món khai vị lên thì sẽ bắt đầu vô màn ca vũ liên hồi. Hết tiết mục này là đổi sang tiết mục khác liên tục luôn. Lo cắm mặt vô coi các mỹ nhân Trung Hoa nuột nà như vậy mà quên hết mùi vị cũng như là không biết mình đang ăn cái món gì nữa. Trình diễn nào cũng mê, cổ phục thì khỏi bàn rồi. Mọi người coi là để tham khảo thôi nha. Vì lúc mà anh chị cô chú tới đây thì có thể là người ta đã đổi chủ đề hay là các tiết mục biểu diễn rồi, tùy vô từng mùa cũng như là tùy thời điểm. Ở đây thì sẽ có 3 màn trình diễn chính là thời nhà Hán sẽ là Hán Hà Hưng Ca, vào thời nhà Đường sẽ là Miêu Âm Huyền Vũ, và thời nhà Tống sẽ là Diệu Nhạc Hoa Kiếm. Mình thì từ nhỏ đã bị nhiễm phim kiếm hiệp rồi nên rất là thích âm nhạc truyền thống như thế này, từ đàn tranh nè, sáo trống và các vũ điệu mềm mượt, làm cho thực khách càng coi càng ăn càng chảy nước miếng. Trời ơi, vũ khúc Phi Thiên Đôn Hoàng cũng có trong buổi diễn luôn nè. Nếu mà cô chú anh chị không có dịp tới Thành Đô thì ai mà muốn dự cung yến như thế này thì khi mà đi du lịch tới Thượng Hải hay là Hàng Châu thì Phan Hoka sẽ đính kèm địa chỉ ngay ở đây. Anh chị có thể chụp màn hình lại rồi sau đó đưa địa chỉ cho taxi thì người ta sẽ chở mình đi dự cung yến nha. Mỗi nơi thì sẽ có một cái chủ đề và biểu diễn riêng theo từng của triều đại của khu vực đó.
cuộn giấy thực đơn mà nhìn giống như một cái tấu xớ vậy đó. Giờ thì ra món tiếp nè. Trời ơi, món tiếp theo có chút ép rồi nè. Mê nhất là cái món bào ngư hầm với nấm và miếng này nè nha. Có vị chua nhẹ nè, ăn dai dai giòn giòn. Mọi cái ăn chút chút vậy đó mà vừa đủ no, không có bị ngấy. Rồi vô. Dễ thương quá, trong sâu quá. Ôi, một cái sầu trong lưng. Gà bò tôm cá hải sản gì đều có đủ hết nha. Cứ từ từ mà thưởng thức, vừa ăn vừa coi. Với kiểu này thì cũng chừng trong tương lai Trung Hoa sẽ có những cái bữa tiệc mà kiểu tiên hiệp bay lượn như là trong phim luôn. Nghi là sẽ biến những cái dạ tiệc cung đình vũ ca ở trong những cái tiểu thuyết giả sử thành đời thiệt luôn quá. Cái gì cũng làm được hết. Vậy là với khoảng 1,7 triệu thì Phahoka đã có một cái đêm nhập cung mãn nhãn với nhiều màn ca múa đẹp và đồ ăn ngon, còn được ngắm những trang phục lồng lộn như là chốn hậu cung nữa. Tạm biệt show ở Thành Đô hen. Bây giờ thì chúng ta hãy đi đến một cái show ở thành phố Đại Lý của Văn Nam. Chào xe đạp. Bên Hồ Nhĩ Hải cũng là một trải nghiệm rất là thú vị. Bờ Hồ Nhĩ Hải rất là êm đềm. Đây rất là đẹp. Nhìn rất là sạch sẽ, gọn gàng, đẹp đẽ. Cạnh bờ hồ rất là êm dịu mọi người ơi. Ôi mát mẻ quá. Hồ Nhĩ Hải cũng rất là êm. Bình thường thì ở đây cũng có rất là nhiều hải âu. Rất là đông người. Buổi chiều họ ra bên bờ Hồ Nhĩ Hải, một trong những cái hồ lớn nhất ở Trung Quốc, có thể nói là lớn thứ 3 tại đại lục. Rất là trong lành. Ruộng vườn, giống như một vùng nông thôn vậy đó. Nhớ tới Hồ Nhĩ Hải nha. Yêu Đại Lý quá đi. Wow, không khí rất là mát lành, thật là tuyệt vời.
một ngôi chùa rất là cổ và là điểm du lịch thắng cảnh 5A tại Đại Lý này. Chùa có một cái vị thế rất là đẹp, tựa vào ngọn núi có tên là Thương Sơn. Chùa Sùng Khánh thì là một cái ngôi chùa cổ của một cái vương quốc có tên là Nam Chiếu cũng như là Đại Lý. Và tại cái ngôi chùa Sùng Khánh này thì có tới 9 quốc vương đã từng xuất gia tại đây. Bởi vậy mà ngôi chùa này hiện nay là ngôi chùa quốc danh. Ngôi chùa này rất là nổi tiếng bởi vì từ ngoài mà mọi người bước vào thì sẽ thấy 3 cái ngọn tháp rất là lớn. Từ đây thì mình có thể 3 ngôi tháp là biểu tượng của Đại Lý rất là lớn. Ở đâu thì trong thị trấn Đại Lý này chúng ta đều có thể nhìn thấy 3 ngôi tháp này. Nghe nói thì 3 ngôi tháp này dù đã trải qua rất là nhiều trận động đất rồi nhưng mà vẫn đứng sừng sững như vậy. Và tháp chính giữa thì cao tới 60 m. 3 ngôi tháp này thì được xây vào thời nhà Đường, tức là cách đây đã gần 800 năm rồi. Và trong Thiên Long Bát Bộ nào là có Đoàn Dự, Đoàn Chính Thuần, Đoàn Chính Nghiêm. Và đặc biệt đó là chính tại nơi đây thì Đoàn Dự đã luyện thành công lục mạch thần kiếm. Ta Cha Hạo bây giờ thì Phan Ca đang có mặt tại cổng chính của thành cổ Đại Lý. Vương quốc Đại Lý là của người Bạch và sau lưng mình đó là một vài cô gái người Bạch đang chụp hình với du khách. Mọi người thấy là người ta chụp hình ở đây rất là công nghiệp ha. Người này xong thì cưới người kia lên, người này lên xong tới người kia xong. Nó cứ vậy đó cả ngày như vậy, cái chụp hình trước một cái thạch đá ghi chữ là Đại Lý cổ trấn. Và đây là chúng ta sẽ thấy một cái cổng rất là cổ nhưng đã được tu bổ lại rồi. Giờ sáng hay là tối thì ở đây vẫn rất là đông người, lúc nào cũng rần rần như vậy đó. Bây giờ thì hãy đi vào trong thành cổ Đại Lý nha. Một trong những cái thành cổ trấn nổi tiếng nhất tại Đại Lục. Người Bạch ở Đại Lý này có một món ăn đặc sản mà mọi người nên thử khi đến Đại Lý. Đó chính là sữa bò mà người ta làm thành những chiếc bánh như thế này, nướng phồng lên giống như bánh phồng tôm của mình vậy đó, nhưng mà đây là sữa bò nha, có rắc đường lên nữa nè, đâu cần bao đâu, khỏi xài bao vô rồi. Thơm giòn ngọt, thơm quá, trời ơi thơm quá. Nếu như mà Y Răng nổi tiếng với hoa nghệ Tây thì ở Vân Nam này nổi tiếng đó chính là hoa hồng. Mọi người biết người ta làm những cái rổ hoa hồng, cánh hoa hồng như thế này để làm gì không? Đó là để làm nhân cho những cái bánh đây. Bánh hoa hồng rất là thơm ngon, thơm mềm ngọt mà vị rất là thanh, không quá ngọt. Có một loại trang sức rất là đặc biệt, mọi người nhìn thì không biết cái này là cái gì không? Giống như những cái đôi đũa gì đó. Nhưng mà đây là cây mây nha, chỉ mọc ở độ cao từ 2.000 m trở lên. Và người Tạng họ sẽ đi thu hoạch những cái rễ mây như thế này nằm sâu dưới lòng đất, họ phải bưa đào lên. Rồi người ta làm những cái dòng này bán thủ công. Chỉ cần hơ bằng lửa thôi thì những cái sợi mây này sẽ tròn lại. Rồi người ta điểm thêm một vài những cái trang trí thì đã thành một cái vòng tay rồi. Một cái như vậy thì 20 tệ đây, 70.000. Đây, một rổ những cái loại hạt rất là ngộ, mình không biết hạt gì, hạt này là gì, nhưng mà khi mà mọi người thấy không, anh kia anh thanh niên đang mài những cái hạt này ra và đây là thành quả. Trời ơi, nhìn như là những cái viên ngọc rồi đó, rất là cứng nha. Mình cũng không biết là mấy cái loại hạt này hạt gì ở đây. Này là 400 tệ, còn của bên này là 680 tệ. Và sau khi mài ra thì mình sẽ có được những cái sản phẩm rất là khác nhau, như là những cái viên ngọc rồi đó, những cái viên đá ngọc. Đại Lý này có một cái ngôi đền Khổng Tử cũng rất là nổi tiếng. Mọi người vào đây có thể tìm hiểu về khổng đạo. Đây có những người mà bán hàng rong như thế này, họ bán những lồng đèn và trang trí rất là đẹp, mà đồ cổ trang luôn. Một cái như thế này là nhiêu? Đó chỉ có 28 tệ. Treo trong nhà rất là đẹp nha. Mấy cái này là mấy cái châm cài á, mấy cái châm cài. Mấy ngót này là cái gì trời? Trời ơi, tin nổi không, hôm nay tại Đại Lý thì mình có nhân duyên được gặp một người rất là nổi tiếng. Một cái vũ công có thể nói là nổi đình nổi đám tại Đại Lục. Mọi người có đoán ra được ai không? Một cái nữ vũ công được ví như là một cái nhân khổng tước, là một cái người công gì đó. Bởi vì người này rất là dẻo, múa những vũ điệu khổng tước rất là uyển chuyển. Và một điều rất là đặc biệt đó là nữ vũ công này đã rất là có tuổi rồi.
Sinh năm 1958, nhưng mà bây giờ vẫn giữ được một cái thân hình rất là thon thả. 65 tuổi mà giống như là 26 vậy đó, rất là bất ngờ. Và tại Đại Lý có một cái nhà hát của cô Dương Lệ Bình, và tại đây thì cô đã xây cho mình một cái cơ ngơi rất là khủng. Hiện nay thì cô chủ yếu sống tại Đại Lý, Vân Nam, bên Hồ Nhĩ Hải, và cô có một cái khu resort nhà của mình luôn, mà cứ như là một cái khu resort vậy. Và cô còn có một cái nhà hát riêng nữa. Mà tới đây thì quay cho mọi người coi, cũng như là quay cái show này. Mình mua cái vé show này là 160 tệ. Mọi người tới đây có thể coi 1 tiếng đồng hồ để mà có thể chiêm ngưỡng nhan sắc và những vũ điệu rất là uốn dẻo, mềm mại của nữ vũ công Dương Lệ Bình. Trời ơi, mình coi báo chí truyền hình về Dương Lệ Bình rất là nhiều rồi, bây giờ mới được chiêm ngưỡng những vũ điệu uyển chuyển rất là mềm mại của nữ vũ công nổi tiếng này của Đại Lục. Dương Lệ Bình là người Vân Nam và cô cũng là người dân tộc, đúng không? Từ những cái vũ điệu để mà có thể tôn vinh giá trị dân tộc cũng như là giá trị truyền thống của dân tộc của mình. Đây, vũ điệu Khổng Tước dưới ánh nguyệt, rất là mềm mại, trời ơi. Và cô còn tạo ra rất là nhiều những cái trang phục rất là độc đáo, nhìn thôi đã thấy ấn tượng rồi. Đưa lên sân khấu là hết sảy luôn. Và show diễn thì một ngày có 2 lần, một buổi chiều lúc 5 giờ và 8 giờ. Người ta sẵn sàng mua vé để coi show của một người đã gần 65 tuổi, đã vậy còn là một cái vũ công múa đơn độc nữa chứ. Show là phải là những cái ca sĩ diễn viên gì đó nổi tiếng, đúng không? Còn một vũ công thôi mà có thể thu hút được một lượng khán giả rất là lớn. Có thể nói cô có một cái tên tuổi rất là ảnh hưởng tại Đại Lục này. Mọi người tới Đại Lý thì cũng tranh thủ tới chiêm ngưỡng nhan sắc và những vũ điệu rất là tuyệt vời của nữ vũ công Dương Lệ Bình nha. Trời ơi, có người thì xách áo lạnh, có người thì mang bình oxy. Ai cũng cầm một túi áo lạnh hết nè. Ta Li Cang Sang, nghĩa là bây giờ mình đang có mặt tại núi Thương Sơn ở Đại Lý. Núi này thì cao tới 4.200 m lận, nhưng mà chúng ta chỉ được tham quan ở cái vị trí này thôi. Trời ơi, sau bao năm không quay lại Trung Quốc thì bây giờ thấy mình có tuổi rồi. Đi lên tới bậc thang trên này thấy quải gì đâu, mà còn một cái đài quan sát trên này nữa, mà để nhìn xuống một cái hồ. Trên đây có một cái hồ tạo ra từ những cái mạch nước ngầm sông băng, nhưng mà đi cũng không nổi luôn. Đặc biệt ở đây là mình thấy rất là nhiều cây tùng bách, cũng như là những cái cây đỗ quyên, đại cổ thụ luôn. Vào mùa xuân thì mọi người tới đây thì sẽ thấy mà hàng ngàn cây đỗ quyên ở đây cùng nở đồng loạt, rất là tuyệt vời.
mùa xuân thì mọi người tới đây thì sẽ thấy mà hàng ngàn cây đỗ quyên ở đây cùng nở đồng loạt. Ôi, hoa vịnh lại tàu tá lị. Ôi, ở đây có một cái cây lê. Wow, đảo quá. Cây lê quá trái luôn. Một cây lê đầy trái trước một cái khách sạn được thiết kế rất đẹp. Lần đầu tiên trong đời bị bệnh chỉ vì lên núi Thương Sơn. Quá lạnh đi. Mà y không có mặc đồ quần áo ấm để giờ bị sốt, bị bệnh, bị cảm, bị ho. Từ Đại Lý lên Hà Giang thì tốt nhất mọi người nên đặt xe buýt chứ đừng có đi tàu cao tốc, bởi vì xe buýt thì cũng 2 tiếng mà tàu cao tốc 1 tiếng, nhưng mà chúng ta phải quay về Đại Lý nữa thì mới có tàu cao tốc lên Lệ Giang. Giờ thì mình tiếp tục đi dự cung yến ở trong cố cung nha, một nhà hàng theo phong cách Tử Cấm Thành ở Bắc Kinh. Nhà hàng này có tên là Duy Sen Tu, nghĩa là Ngự Tiên Đô, nằm ở địa chỉ trên màn hình nha bà con. Chỗ này trước kia thì là một cái bảo tàng ẩm thực Ngự Thiện, nay thì được phục vụ thêm ẩm thực nữa. Đây được xem là mô hình tiệc cung đình đầu tiên ở Bắc Kinh, với tiêu chí là Trung Hoa nhất phẩm yến. Giá thấp nhất ở đây là khoảng 598 tệ, tức là khoảng hơn 2 triệu đồng tiền Việt Nam. Nhà hàng này rất là ăn khách luôn, là nơi tổ chức các yến tiệc chiêu đãi các chính khách và đại biểu khi mà tới thăm Bắc Kinh. Nhìn mấy cái ông bà Tây á, mặc đồ cung đình nhà Thanh thấy tiếu gì đâu. Ở đây có một cái tiểu cảnh, đó chính là một cái hồ liên hoa. Trời ơi, có bầu trời như thiệt nữa, có cá coi đồ. Còn ở đây thì còn tái hiện là một cái cảnh đó là ngự tiệc cùng với ai đây? Toàn là hình nộm của quan văn quan võ dùng ngự tiệc cùng với hoàng thượng. Nhìn rất là đẹp ha. Một cái nhà hàng mà rất là đầu tư. Ở đây còn tái hiện lại cảnh gì Ngự Thiện Phòng, là nơi mà chế biến trong hoàng cung cho mọi người xem. Đây có những cái hình nộm đang chế biến món ăn. Quá trời đẹp rồi, y như người thiệt vậy đó. Còn bên này là những cái món ăn mà làm giả mà trưng bày như thiệt luôn nè. Làm bầu trời giả luôn kìa. Trời ơi, đẹp quá vậy. Quá đẹp rồi. Có ngai vàng luôn kìa. Wow. Trời ơi, đẹp quá vậy. 皇上携众臣给皇太后拜寿。 Trời ơi, ăn kiểu hoàng cung luôn kìa. Chú giờ coi phim ha, là thấy những bữa tiệc trong hoàng cung, ở trong cố cung rất là linh đình, nào là có các phi tần ngồi ăn chung với hoàng thượng, rồi có ca hát nhảy múa này kia, bây giờ mới được trải nghiệm tận mắt. Dù là theo phong cách hiện đại nhưng mà vẫn đảm bảo cho mọi người sống vào cái thời gian có thể hình dung được ngày xưa. Mọi người thấy quảng trường rất là rộng, và hôm nay thì được dùng bữa chung với lão Phật gia, đó chính là Từ Hy Thái Hậu. ，Ôi, các cung nữ đang mang món đồ ăn ra nhá. Do Ngự Thiện Phòng đặc biệt chuẩn bị cho buổi yến tiệc ngày hôm nay. Đẹp quá à. Trời ơi, lần đầu tiên được ăn theo cái phong cách hoàng cung luôn nha. Mỗi bàn tiệc đều mỗi người đều ngồi cách nhau ở rất xa. Đồ ăn thì có rất là nhiều món, đây chính là menu của chúng ta ngày hôm nay.
Một suất ăn như vậy có cả chục món luôn, có 5 suất diễn tất cả trong vòng khoảng 1 tiếng rưỡi nha. Ồ, đây là món gì rất đặc biệt nè, có đậu hũ nè. Dù mình là cũng hơi hai lúa đó, nhưng mà vô hoàng cung rồi cũng phải tém tém cái độ quê lại cho ra vẻ bói lạc gia đồ hen. Công nhận là thưởng thức mỹ vị mà ngắm các mỹ nhân ca múa mới hiểu hèn chi ngày xưa sao mà mấy ông vua rồi hoàng thân quốc thích đam mê tủ sắc tới như vậy. Ôi, lại lên món tiếp theo nè. Trời ơi, quá trời hoành tráng rồi. Bước đi rất là đều. 在中国带回的白椒粉，去腥去寒。皇上，你真是画龙点睛啊！好，这道菜就叫开水白菜，正鲜甜。 Các cung nữ ở đây đều rất là vui vẻ, nhiệt tình, bưng phục vụ đồ ăn mà đi trên cái gót của cung nữ ngày xưa rất là cao ha, nhưng mà đi rất là khéo léo. Đồ ăn cũng rất là ngon, biểu diễn thì rất là hoành tráng, đồ thì rất là đẹp, âm thanh âm nhạc nói chung mọi thứ đều hoàn hảo. Em phi tần đi Thiện An đó đúng không? Em phi tần đi Thiện An Hoàng Thái Hậu rồi. Mông Cổ tới rồi. Mông Cổ ơi. Ê, những nước nào vậy ca? Nước nào vậy? Hàn Quốc này, Mông Cổ này. Thì tới đây thì buổi trình diễn đã kết thúc rồi, và mọi người đang thu dọn để bắt đầu quay về. Một buổi tiệc rất là hoành tráng và có rất là nhiều trải nghiệm thú vị ở Bắc Kinh, mọi người nhớ tới đây nhé. Xem một cái chương trình biểu diễn của Tống Thành Lệ Giang, được gọi là Ngôn Tình Lệ Giang. Show này thì khác với show của Trương Nghệ Mưu. Show của Trương Nghệ Mưu Ấn Tượng Lệ Giang là một cái chương trình thực cảnh, còn đây là một cái chương trình biểu diễn ở trong nhà. Một trong những cái show rất là nổi đình nổi đám ở Trung Quốc đó là Tống Thành. Câu châm ngôn của Tống Thành đó là gì? Cho chúng tôi một ngày, chúng tôi sẽ cho lại các bạn hàng ngàn năm. Đó là câu khẩu hiệu rất là nổi tiếng, bởi vì đây là một cái show gọi là văn hóa. Mọi người đã xem Phan Hô Ca đi xem rất là nhiều show của Tống Thành, nào là ở Thượng Hải, Hàng Châu, Trương Gia Giới, ở Quế Lâm. Rất là hoành tráng, mọi người vào xem thử coi sao nha. Tống Thành có thể nói là một cái công ty chuyên cho ra đời những cái phần trình diễn rất là đặc sắc, có ở rất là nhiều nơi. Cách nhau cứ khoảng 1 tiếng đồng hồ thì sẽ diễn một lần. Và show sớm nhất là 12 giờ trưa, show trễ nhất đó chính là 9 giờ đêm. Một show như vậy thì kéo dài 1 tiếng đồng hồ. Mình mua vé là tùy khu nha, mình mua vé là 300 nhiêu quên rồi. Mình mua vé là 310 tệ. Tùy cái khu mà mọi người muốn ngồi gần hay ngồi xa thì sẽ có giá khác nhau.
Ok, bây giờ mình sẽ làm vé. Giờ thì mình sẽ đi vào trong nhé. Sau thành công của Tống Thành Thiên Cổ Tình ở Hàng Châu thì một loạt các khu trình diễn kết hợp công nghệ cao đã xuất hiện ở hầu hết các thành phố trên khắp đại lục. Thiên Cổ Tình đã có mặt ở 14 thành phố và mỗi nơi biểu diễn lại có một cái câu chuyện, chủ đề khác nhau tùy vào lịch sử của vùng đó như thế nào. Lần đầu tiên mình thấy có cả một cái thác nước đổ ầm ầm ở trên sân khấu như vậy, hay lâu lâu thì có cả một cái hồ, một con sông, một ngọn núi tự dưng ở đâu đó mọc lên giữa sân khấu, hú hồn luôn. Trời ơi, mình mới coi show ở Lệ Giang đây, hoành tráng. Bây giờ nay mình coi ở Chương Gia Giới tiếp tục. Ngoài khiến cho khán giả phải trầm trồ kinh ngạc thì show còn lấy được nước mắt của người ta nữa qua những cái câu chuyện cảm động. Như là ở Lệ Giang này thì show đã kể về sự nguy hiểm trên con đường trà mã cổ đạo xa xưa. Còn đây là chương trình phụ có tên là Đại Địa Chấn, nói về biệt đội phản ứng nhanh giải cứu người dân trong trường hợp có thảm họa. Đa phần thì diễn viên ở trên sân khấu là khách để xem show, được mời lên để mà tương tác. Họ đóng vai một nhóm du khách đi du lịch tham quan thành phố thì xui sau đó mà gặp phải một trận động đất kinh hoàng, rung chuyển sụp đổ hết sức khủng khiếp. Nhiều người bị mất mát nhà cửa, hạ tầng thành phố thì tan hoang. Trên sân khấu hiện ra một cái thảm cảnh thê lương, nhưng mà nhờ biệt đội cứu hộ và đội ngũ y bác sĩ ứng phó kịp thời, hỗ trợ người dân. Một cái màn trình diễn với nội dung rất là đơn giản, nhưng mà lại khiến ai trên khán đài cũng phải cảm động về mối liên hệ giữa quân nhân và nhân dân. Sau thì tối hôm qua nói chung là dâu thấy diễn viên đẹp, cả hội thoại cảnh diễn thì rất là ok, xem thì rất là cảm động. Có những đoạn thì mình cũng khóc. Sân khấu hoành tráng, làm rất là sống động, thực tế. Bên cạnh các chương trình thể hiện tình dân quân thì còn có các chương trình làm tái hiện lại những cuộc cách mạng và kể về sự hy sinh của giới trẻ, tri thức, sinh viên đấu tranh vì tự do. Chương trình này cô rất thích, cô rất là hay. Ở Việt Nam cô chưa có coi qua cái chương trình này. Ấn tượng màn gì nhất? Ấn tượng màn các anh bộ đội đi chiến đấu. Có thấy cảm động không cô? Rất là cảm động, cảm thấy xúc động khi mẹ già đứng chờ con, trông con, vợ thì trông chồng. Hay là còn những cái chương trình mà mang sự hơi hướng hiện đại hơn về những cái viễn cảnh trong tương lai. Có rất là nhiều cái hiệu ứng sân khấu mà thực sự là trước giờ mình cũng chưa từng được thấy ở ngoài đời. Và tất nhiên là không thể thiếu những màn uốn éo sexy trong trang phục của miền Tây Dược. Cô cũng biết là show này thì nghe nói rất là hay,
Mà nếu đi đến đây mà không coi là không được. Nên bằng mọi giá cô phải coi, dù trời mưa cô phải dán đi coi. Nhưng mà điều khiến khán giả siêu lòng nhất vẫn là các tiết mục về múa cổ trang. Nói chung thì Thiên Cổ Tình là một show được dàn dựng hết sức hoành tráng, chuyên nghiệp, khiến khán giả phải đi từ bất ngờ này tới bất ngờ kia, ngã ngửa và giật mình. Nhưng mà coi nhiều show thì lại thấy na ná nhau. Giả lại thì do nói tiếng Trung nên nhiều du khách nước ngoài sẽ không thể hiểu hết ý của câu chuyện. Thiên Cổ Tình vẫn là một show nên coi một lần cho biết khi tới Trung Quốc. Con khuyến khích mọi người nên xem show này để cho mình còn trải nghiệm được cái văn hóa của người Hoa. Hoành tráng có này, kịch tính có và có cả cảm động nữa. Trời ơi, cảm xúc hay quá trời hay luôn, coi show này đúng là đáng đồng tiền. Từng nghe kể về những cái show diễn của Trung Quốc nhưng mà đây là lần đầu tiên mà Thành thực sự coi được một cái show diễn mà rất là hoành tráng đến như vậy. Tất nhiên là còn rất là nhiều show ấn tượng hay ho khác trong các vlog của Fahoka. Mọi người chịu khó lục lại để coi nha. Cảm ơn đã theo dõi và hẹn gặp lại. Cái show này rất là hay Nha, mọi người đến đây phải nên vô coi chương trình này nha. Thiên Cổ Tình, cái show này rất là hay, đáng đồng tiền. Rồi là cuối cùng cảm ơn cô chú anh chị và các bạn đã theo dõi tập vlog là những show nên xem khi mà đi du lịch tới Trung Quốc. Và có thể thấy thì du lịch Trung Quốc luôn rất là hot rần rần. Và rất nhiều cô chú anh chị nhắn tin hỏi Ca là biết công ty tour hay là những cái tuyến nào hấp dẫn để mà giới thiệu không. Thì nhân đây thì Fahoka cũng vừa mới lập một cái nhóm gọi là cộng đồng xe dịch. Và trong đây thì cô chú anh chị và các bạn có thể nắm được những cái tuyến tour sắp tới mà Fahoka đã trải nghiệm rồi và thấy uy tín, sẽ giới thiệu đến mọi người. Cũng như là nhân cái group này thì mình cũng sẽ đăng luôn những cái hành trình mà sắp tới mà Ca sẽ đi đâu, thì mọi người nếu mà thấy ok thì có thể tham gia, hoặc là mọi người có thể lên đó để mà thảo luận, bàn luận, chia sẻ những cái khoảnh khắc hay là những cái kinh nghiệm, những cái gì đó mà trên đường đi mình gặp phải thì mình có thể đăng lên trên đó để mà chúng ta có thể tương tác giao lưu với nhau. Và nhân dịp Fahoka vừa mới nói chung là khánh thành cái group này thì mình cũng xin mời mọi người cùng tham gia với Fahoka một cái cuộc thi nho nhỏ rất là vui để cộng đồng mình có thể tương tác giao lưu với nhau. Đó là cuộc thi chia sẻ khoảnh khắc du lịch. Qua cái trò chơi nho nhỏ này thì mọi người có thể chia sẻ những khoảnh khắc du lịch của mình, có thể là hoàn hảo hay là bất hảo, hay là những cái niềm vui hay là buồn gì đó, hay là những cái khoảnh khắc có 1 không 2 dở khóc dở cười trên đường đi của mình, thì mọi người có thể vào nhóm này để mà chia sẻ. Qua đó thì Fahoka sẽ chọn ra 10 khoảnh khắc có được tương tác nhiều nhất để tặng những phần quà cực kỳ có giá trị. Như đây mọi người thấy một vali rất là xinh xắn từ nhà tài trợ Lót, thì mọi người sẽ nhận được cái vali này trị giá là khoảng 1,3 triệu trên thị trường nữa nha. Và rất nhiều những phần quà khác như là ba lô hay là những phụ kiện xinh xắn để mình xách đi du lịch. Bên cạnh đó thì với mỗi giải thì Ca sẽ kèm thêm một phần quà nhỏ nhắn xinh xắn từ chính tay Fahoka, cũng như là kèm thêm một voucher trị giá là 300.000 khi mọi người đặt bất kỳ tour nào thông qua nhóm Facebook cộng đồng về dịch này. Về chi tiết cuộc thi thì mọi người có thể lấy đường link ở trong phần bình luận hay là vào fanpage của Fahoka để mà có thể tham gia vào cuộc thi này sắp tới ha, và nhận được những phần quà rất là xinh xắn này, như là chiếc vali Lót từ nhà tài trợ. Fahoka cũng hay sử dụng chiếc vali này trong suốt hành trình của mình và thấy rất là chắc chắn, gọn nhẹ, tiện lợi. Bánh thì rất là dễ đẩy, gọn như thế này thì mình có thể mang lên máy bay và xách những cái hành lý gọn nhẹ để trong suốt hành trình của mình đi một cách rất là thuận tiện. Cảm ơn nhà tài trợ đồng hành.